Rồi, chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách đo cách đo cái con MOSFET con MOSFET. Thì trong cái môn điện tử đó thì ngoài transistor thì MOSFET cũng là một trong những con IC rất là quan trọng, chúng ta thường gặp trong các cái mạch nguồn, Thì ở những cái clip trước tôi có hướng dẫn chúng ta về cách đo transistor. Hôm nay tôi hướng dẫn các bạn cách đo MOSFET. Thì các bạn quan sát đây là con MOSFET. MOSFET này chúng ta thấy nó có ba chân. Thì đối với con MOSFET này, khi chúng ta tra sơ đồ thì nó sẽ có cái chân G nằm bên trái, chân giữa là chân D, chân bên phải là chân S. Như vậy là đối với con MOSFET này chúng ta đo như thế nào thì chúng ta đọc cái mã, nó thấy nó là 9N, 9N tức là cái cường độ dòng điện là 9A, N là kênh N. Như vậy về cái nguyên tắc thông thường đối với người thợ đó, người ta muốn kiểm tra cái con MOSFET này nó có sống hay chết, chúng ta đo nhanh một cách cơ bản như sau. Chúng ta sẽ đo DS thôi các bạn, đo hai chân DS, và cách đo thì mình đo giống như diode vậy đó Rồi thì một chiều lên, một chiều không lên. Rồi thông thường mình đo nhanh là mình chỉ cần đo DS thôi, nhưng mà để cho mình đo kỹ hơn, tốt hơn thì chúng ta sẽ tiến hành đo GD và GS. GD GS thì mình sẽ đo như nhau, thì đảo que thì nó không lên, vô cực. Thì đây là mình đo xem nó có chạm chập, có bị rỉ hay không. Còn về đo kích thì mình phải cấp điện, các bạn phải tiến hành cấp điện cho chân G. Thì khi mà chúng ta cấp một cái điện áp của chân G thì DS nó sẽ thông mạch, tức là nó dẫn đó các bạn, nó dẫn. Thì khi mình thoát điện tức là mình làm cho cái chân G mất điện, thì hàng DS nó sẽ trở lại như cũ, tức là nó sẽ trở lại giống như là chúng ta đo diode. Thì như vậy điều đó có nghĩa là MOSFET này nó còn hoạt động bình thường. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn chúng ta cách đo xem nó sống hay chết Thì để đo sống chết thì chúng ta cũng nhớ là cái cách đo giống như là chúng ta đo diode. Thì ở đây tôi sử dụng đồng hồ kim. Bây giờ các bạn đo những cái con này, các bạn cần sử dụng đồng hồ kim thì cái độ chính xác nó sẽ cao hơn. Thì tôi sẽ chỉnh về chế độ đo thông mạch nhân 1. Sau đó mình sẽ tiến hành so que để kim nó về quá giá trị là 0 ohm. Nó sẽ điều chỉnh que về giá trị 0 ohm. Rồi sau đó tôi cũng lưu ý luôn, thông thường thì mình chỉnh nhân 1, nhưng mà thực tế để mình kiểm tra xem nó có bị rỉ hay không thì mình chỉnh là nhân 1 kg nha. Trong mạch thì chúng ta nhấn nhân 1, nhưng mà khi mà tháo rời bên ngoài thì các bạn nên chỉnh nhân 1 kg luôn. Ta cũng tiến hành so que, chỉnh kim về 0. Rồi cách đo như sau. Đầu tiên các bạn sẽ tiến hành đo hai chân D và F. Tức là chúng ta đo một cái chân ở bên đây tay phải ở giữa chúng ta có thể đặt que bất kỳ que nào đặt trước cũng được. Chúng ta thấy là kim nó báo là có giá trị là khoảng 3,5 ohm. 3,5 ohm. Bây giờ tôi tiến hành tôi đảo que, đổi que, đặt cho hai chân này. Thì chúng ta quan sát, chúng ta thấy là kim đồng hồ không có nhúc nhích, không lên kim.
vậy là tốt, DF tốt. Còn nếu mà kim nó lên một cái giá trị nào đó thì nó đã bị rỉ ha các bạn. Rồi mình đo mà mình thấy nó đều lên không, gần không hết, xấp xỉ bằng không, vậy là nó chậm. Sau đó tôi tiến hành tôi đo DS, GS, xin lỗi, DS mình đo rồi, bây giờ mình sẽ đo là GS, GD, ta cũng tiến hành đảo que. GD, GS mình thấy là nó kim không nhúc nhích và không có bất kỳ một cái biểu hiện nào hết. Vậy là MOSFET này là không có hiện tượng chậm chạp, không bị rỉ nè. Bây giờ ta tiến hành đo kích. Đo kích có nghĩa là các bạn sẽ nạp điện. Chúng ta sẽ dùng que đen của đồng hồ ha, que đỏ thì chạm vào một cái chân, ví dụ đây chọn là chân S chẳng hạn. Que đen mình sẽ chạm nhẹ cà vào chân G để cấp điện, sau đó tiến hành đo DS. Thì mình DF mình thấy là đồng hồ nó sẽ lên kim, bạn thấy không? Nè, nó lên kim này. Thì một số MOSFET mình đo, khi mình nạp điện mình đo nó sẽ thông mạch, nhưng mà ở đây mình thấy là nó nạp xả rất là nhanh. Cái con này nạp xả rất là nhanh, thử ra mình thấy nó không thông mạch đó, mình thấy nó gần thông mạch. Các bạn có thể chỉnh đồng hồ về nhân 1, chỉnh về nhân 1. Ta tiến hành nạp điện cho chân G, sau đó ta đo lại DS. Đó, mình thấy là kim nó sẽ lên, tại vì nó nạp xả rất là nhanh. Và những con MOSFET của nguồn mình thấy nó sẽ thông mạch rất là nhanh, nó sẽ về không luôn ha. Lúc này mình đo mình thấy là DS nó có hiện tượng dẫn dở ở hai. Đó. Thì con MOSFET này nó khi các bạn có kích đó, nó nạp xả rất là nhanh nên mình khó quan sát. Thì tôi sẽ dùng những cái con MOSFET khác để mình dễ quan sát hơn. Đó. Thì vừa rồi tôi đã hướng dẫn các bạn cái cách chúng ta đo MOSFET của nguồn LCD. Thì thông thường các bạn chỉ cần đo ở bước 1, bước 2 là đủ Tuy nhiên thì một số trường hợp các bạn nên kiểm tra cái phần khi cấp điện trên G thì DS nó có hiện tượng thông mạch hoặc gần thông mạch hay không, tức là nó có dẫn hay không. Đấy. Thì hẹn các bạn ở những cái clip tiếp theo.